Gia đình mình đang trên đường từ Cali đến Las Vegas. Nhưng hôm nay, gia đình mình đến lại được một trận bão rất lớn đón mình. Nước ngập cả hai bên đường. Trên đường đi do bão nên các cây xăng bị cúp điện. Không bơm xăng được. Những chỗ sạc cho các loại xe điện cũng bị xảy ra sự cố. Tất cả đều phải chạy tiếp. Dự định là tiếp tục đến cây xăng kế tiếp sẽ phải bơm. Xe điện cũng vậy. Một chiếc xe điện bị hết pin giữa đường. Lượng mưa hàng năm ở Las Vegas rất thấp. Đây là một trận mưa thực sự rất hiếm tại nơi đây. Chúng ta đang đi vào thành phố Las Vegas. Las Vegas, thiên đường giải trí hấp dẫn, tọa lạc tại tiểu bang Nevada, nổi tiếng với đặc sản là những sòng bạc đốt tiền, lừng lẫy, tiếng tăm. Nơi những con bạc sẵn sàng vung tiền vào thú vui tiêu khiển triệu đô. Nơi những ông chủ casino phất lên nhanh chóng nhờ kinh doanh trên máu đỏ đen của người khác. Với rất nhiều các hoạt động nghệ thuật về đêm, các quán bar, nhà hàng, khách sạn phục vụ thâu đêm suốt sáng, biến Las Vegas trở thành con phố không bao giờ ngủ và lung linh sắc màu đèn neon, là thành phố đông dân thứ 28 của du lịch Mỹ. Ở Las Vegas có trung bình hơn 150 cuộc hôn nhân mỗi ngày. Đây là địa điểm tổ chức đám cưới nhanh chóng. Bạn có thể đăng ký kết hôn trong cùng một ngày. Thực tế, nhiều người đến Las Vegas chỉ để kết hôn và kết hôn nhanh. Đó là lý do tại sao Sin City được mệnh danh là nơi đầy cám dỗ và cũng là thủ đô hôn nhân của thế giới. Với hơn 32 triệu du khách ghé thăm Vegas mỗi năm. Và đây là lý do tại sao hầu hết dân cư Las Vegas tránh những con phố sầm uất nhất bằng mọi giá. Đi bộ trên đường, rất nhiều thang cuốn và thang máy dẫn vào các tòa nhà, các khách sạn, casino hoặc những trung tâm giải trí khác. Không thiếu những việc làm ở Las Vegas, từ các công việc liên quan đến cờ bạc, máy đánh bạc hoặc dịch vụ đám cưới chớp nhoáng. Mọi chuyện ở Las Vegas đều có thể xảy ra. Những cửa hàng thời trang cao cấp, những sản phẩm độc quyền chỉ xuất hiện tại Vegas này sẽ là nơi săn hàng cho các tín đồ thích hàng độc quyền như LV, Chanel và những thương hiệu nổi tiếng khác. Las Vegas được mệnh danh là thiên đường ẩm thực và được đánh giá là một trong 10 địa điểm hàng đầu nội địa Mỹ để thưởng thức ẩm thực tuyệt vời.
Mức tiêu thụ hải sản ở Vegas là hơn 2 tấn mỗi ngày. Đài phun nước âm nhạc của khách sạn Bellagio ở Las Vegas trình diễn mỗi đêm để du khách thưởng thức. Cứ sau 15 phút, một lần biểu diễn, mỗi lần là 5 phút. Mỗi lần âm nhạc và điệu nhảy nước lại khác nhau. Vào một kỳ nghỉ hè nóng bức, bạn có thể thưởng thức nghệ thuật tại Hồ Nhân Tạo cho đến 12 giờ đêm. Công trình này mang tính biểu tượng tại thành phố du lịch Las Vegas. Nơi đây biểu diễn nhạc nước, mang âm nhạc và phun nước tạo hình, luôn thu hút đám đông tụ tập dọc theo bờ hồ tại trung tâm dải Las Vegas. Đây là hồ nước nhân tạo, rộng 3,2 hectare ở mặt trước của khách sạn 5 sao Bellagio.
Biểu diễn nhạc nước kết hợp cùng ánh đèn của các tòa nhà tạo nên một khung cảnh lộng lẫy nhưng vẫn không kém phần lãng mạn. Được mệnh danh là điệu ba lê của nước, đài phun nước Bellagio ở Las Vegas, Mỹ luôn nằm trong danh sách những đài phun nước đẹp và độc đáo nhất không chỉ của nước Mỹ mà còn của thế giới. Đến Mỹ nhất định phải đi đài phun nước Bellagio ở Las Vegas.
Đừng quên ngắm nhìn công trình tuyệt mỹ này khi có cơ hội đặt chân đến du lịch Las Vegas bạn nhé.